Thôi chứ còn cho bố mẹ cắt, vì đây là lần đầu tiên nữa, beginner mà, cho nên ba mẹ cắt là chủ yếu là nhiệt tình là xí chứ còn kỹ thuật là không có này đó. À, nhưng mà vì là dịch Covid-19 cho nên là cháu không đi ra cắt tóc ở thờ được, ở nhà bố mẹ tự làm này, tự bắt chước làm này. Nói chung là không có kỹ năng nhưng mà là làm cắt cho cháu, chứ còn là lâu quá rồi, coi như là gần 2 tháng chưa cắt này đó, cho nên bây giờ là cắt tại nhà nghe. Đây là cắt tóc tại nhà, do it yourself at home đây. Xíu mẹ bấm lại con. Chung đây là lần đầu tiên cắt tóc mà chơi trong thau nước luôn á.